khi rời khỏi nhà đi lao động hay du lịch. Thánh Vịnh 121. Đức Chúa là đấng bảo vệ dân. Tôi ngước mắt nhìn lên rặng núi, ơn phù hộ tôi đến từ nơi nào? Ơn phù hộ tôi đến từ Đức Chúa, là đấng dựng nên cả đất trời. Xin đấng gìn giữ bạn, đừng để bạn lỡ chân trật bước. Xin người chớ ngủ quên. Đấng gìn giữ Israel, lẽ nào chợp mắt ngủ quên cho đành? Chính Chúa là đấng canh giữ bạn, chính Chúa là đấng vẫn chở che, người luôn luôn ở gần kề. Ngài sáo khắc vần ô không tác họa, đêm năm canh và nguyệt chẳng hại chi. Chúa giữ gìn bạn khỏi mọi điều bất hạnh, giữ gìn cho sinh mệnh an toàn. Chúa giữ gìn bạn lúc ra vào lui tới, từ giờ đây cho đến mãi muôn đời. Amen.